Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh từ cốm dẹp nè. Bánh dẻo mềm thơm ngon, kết hợp bên trong là nhân đậu xanh. Bánh cốm, một loại bánh truyền thống của Việt Nam, kết hợp với nhân đậu xanh, màu sắc bắt mắt từ cốm dẹp xanh. Bánh ngon và dễ lắm, không có cần hấp gì hết. Đơn giản dễ làm thì bây giờ mời các bạn vào bếp để thực hiện bánh ngon này nhé. Ở đây là mình có khoảng 1 chén cốm dẹp nha. Cốm dẹp này là mình rửa sạch rồi á. Cốm dẹp xanh để cho cái màu sắc nó đẹp hơn. Mình rửa sạch xong rồi cái để qua cái rây cho nó ráo nước. Các bạn sẽ cho vào đây 200ml nước lá dứa, mình xay ra từ 5 cái cọng lá dứa. Cốm dẹp này á, là nó không có thơm đâu, nên là các bạn phải ngâm ở trong cái nước lá dứa vậy nè, cho nó thơm cái mùi lá dứa. Mình sẽ để yên vậy. Mình ngâm khoảng nửa tiếng cho cốm dẹp nó nở ra, nó khô trở lại. Bên đây là mình có 100g đậu xanh đã ngâm nước trước rồi cho nó nở mềm rồi đó. Cho vào 300ml nước. Các bạn sẽ nấu, khi mà nó có bọt á thì các bạn hớt ha, cho cái phần nhân của mình nó sẽ trong hơn á. Phần nhân đã khô vậy nè thì bây giờ mình cho vào trong chảo để xay nhân ha. Các bạn cứ để lửa nhỏ thì từ từ đậu nó sẽ khô. Thêm vào đây là 3 muỗng canh đường để mình xay nhân. Thì phần đường này mình thấy bánh dừa ngon á. Thêm chút muối nữa nha, cho nó đậm đà. Các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình trộn sơ cái rồi bắt lên trên bếp. Nhân này thì các bạn xay lửa dừa thôi ha, để cho đường nó tan ra. Phần nhân của mình nó sẽ khô lại từ từ. Đừng có để lửa lớn quá là nó dễ bị khét nhân lắm. Mình xay chút xíu đường nó tan ra nhưng nó cũng quyện lại nè, nó sẽ dẻo hơn. Các bạn đảo qua đảo lại. Có dầu ăn nó giúp cho nhân của mình nó không có bị dính và nó bóng hơn. Lúc này thì nó chưa có khô đâu, mình đảo thêm chút nữa nha, cho phần nhân nó khô thêm chút nữa thì là được Quay trở lại cái thau cốm dẹp, hồi nãy giờ mình ngâm nửa tiếng thì cái nước lá dứa nó rút hết vô trong cốm này. Mình sẽ trộn đều trở lại và cho hết vô trong cối sinh tố. Mình xay sơ cái nha, cho nó hơi mịn chút. Lúc này nó sẽ dẻo dữ lắm. Các bạn sẽ xay cho nó mịn chút xíu thôi. Nếu mà cái cối nó hơi khó xay thì các bạn nhớ lấy cái muỗng mình lắc nó một chút. Xay nó hơi bị đặc cho nên là nó hơi khó xay. Nếu mà mình cho nước nhiều quá nó dễ xay thiệt, nhưng mà một chút nữa các bạn sên nó lâu khô lắm. Để nước ít khó xay nhưng mà sên nó nhanh. Rồi thêm vào đây 3 muỗng canh đường. Thêm chút xíu muối. Các bạn cũng cho muỗng canh dầu ăn nữa nha, cho cái cốm của mình nó bóng hơn. Đảo đều lên rồi bắt lên trên bếp. Mình sẽ sên cốm này. Sên thì mình để lửa nhỏ vừa thôi nha. Đảo vậy nè, cho nó đừng có bị khét ở dưới đáy chảo. Các bạn để lửa lớn quá là nó dễ khét lắm. Mình sên chút cho nó khô lại. Mình sên một hồi thì bắt đầu nó sẽ dẻo và nó quyện lại vậy nè. Lúc này là mình thấy nó vẫn còn hơi chảy nên là sên thêm chút nữa. Nó hơi lâu chút xíu, nước nó nhiều. Còn nếu mà mình cho nước ít mình sên cũng nhanh. Nó quyện hơn chút. Các bạn thấy nó ít dính lại và nó tụ thành khói. Cái dòng chảy nó sẽ chậm hơn là cái phần cốm của mình nó được nha. Còn chảy nó hơi nhanh là mình sên thêm. Phần nhân mình để cho nó khô, nó nguội thì mình sẽ vo ha. Nó càng nguội thì nhân nó càng cứng, và nó cứng thì chút nữa mình in bánh ra cái bánh nó mới đẹp. Quay trở lại cái phần cốm, mình để nãy giờ nó cũng nguội rồi nè. Nguội thì nó sẽ khô hơn chút. Các bạn thấy nó dẻo nhẹo luôn ha, giống y hệt như bột năng vậy. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nó ra, tại vì nó dẻo lắm, các bạn lấy nó cũng khó. Và nhớ mang bao tay cho nó đừng có bị dính. Còn nếu không thì các bạn nhớ thoa dầu ăn vào trong tay nha. Tại ở đây cái phần cốm này chủ yếu là nếp cho nên là nó dẻo. Mình sẽ chia ra ha, rồi cái mình dàn mỏng ra, cái cho cái cục nhân vào chính giữa, dàn cho thật là mỏng. Ở trong cái phần cốm nó có dầu ăn nên nó cũng ít dính một chút. Túm đều nó lại.
Nếu mà các bạn thích cho cái phần nhân nó ló ra bên ngoài á, thì các bạn dàn cái cớm á cho nó mỏng ra, túm nó lại qua một lần hết, rồi một chút nữa mình hãy gói cho nó nhanh nha. Túm tròn giống như là cái bánh ít vậy á, rồi để qua một bên. Mình chia ra được 6 cái viên nhân và 6 cái phần bột ra được 6 cái bánh ha. Bánh này cũng lớn nha, làm nhỏ thì nó sẽ ra nhiều bánh hơn. Cái phần bột á là mình cắt ra hình vuông, cái cho cái bánh vô, cái mình túm 4 cái mép bánh lại cũng dễ, không có khó đâu. Các bạn cắt cái bột cho nó vừa vừa vậy đó, gói xong hết á thì đè xuống là nó dẹp ra 4 góc. Phần bánh mình đã gói xong rồi nè. Bánh cốm, một món bánh của Hà Nội, một cái đặc sản của Việt Nam, với sự kết hợp của cốm dẹp xanh cùng với nhân đậu xanh sên chín. Còn ngoài nhân đậu xanh thì các bạn cũng có thể cho thêm dừa sợi, thì cái phần cốm của mình nó sẽ béo hơn. Mình sẽ tháo nó ra. Cốm này á, là mình không có cho dừa nên là cái thời gian bảo quản nó cũng nhiều hơn. Mình làm vậy nè, mình ăn được khoảng 1 tuần luôn á, nó không có bị hôi đâu. Nhưng mình sên cũng kỹ, nó khô ráo, và cái lớp cốm mình sên nó cũng khô nên là mình ăn nó không có hôi. Ngọt và thơm lắm các bạn, thơm cái mùi lá dứa nè, béo đậu xanh, rất là hấp dẫn luôn á, dẻo dẻo. Để ở bên ngoài thì được 3 ngày nha, để tủ lạnh thì các bạn bảo quản được 1 tuần. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha, vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.